từ Thường Châu tuyết trắng tới Ả Rập nắng cực, Việt Nam vẫn là Việt Nam. Họ bảo thắng Jordan thì đừng vội mừng, họ nói sẽ đánh Việt Nam cho biết tay. Rồi vào sân, bóng lăn là hết lời. Một quả penalty mở khóa, một hiệp đấu kéo căng như dây đàn. Và đến phút cuối, kịch bản quen thuộc lại xuất hiện. Việt Nam không gục, Việt Nam chỉ chờ thời điểm để kết liễu. Thường Châu dạy tụi mình bản lĩnh trong bão tuyết, Ả Rập cho tụi mình cơ hội chứng minh trong nắng lửa. Thắng thua là bóng đá, nhưng cái khó chịu nhất với đối thủ là gì? Là Việt Nam càng bị xem thường càng đá lì.